Cho các bạn tôi sẽ cho các bạn giới thiệu bài của con. Đôi khi đúng. Đôi khi sai. Ai. Và đôi ở nhà trong đôi ở nhà piano, đôi nhạc piano như của con là thường này phần này kia chi thắng kia chi thua chào các bạn. Oh! Hey, Dad, I did it. Now show it to Mom. Hey.